vào một sáng thứ bảy thượng tuần tháng Chạp. Cộng đồng Tacoma đã có buổi họp tất niên ý nghĩa. Sau nghi thức chào quốc kỳ và phút mặc niệm, ông Trần Minh, Phó Chủ tịch Cộng đồng, kiêm Chủ tịch Hội Cao Niên, đã ngỏ lời chào mừng quan khách và bày tỏ nhu cầu tương trợ cũng như quan tâm đến đời sống tinh thần và vật chất của hội viên. Thì tôi thấy hội viên càng ngày càng ra đi, nó buồn lắm. Thì tôi cảm ơn hội tương trợ đã giúp an táng những người anh em của tôi đã ra đi. Và tôi mong rằng hội tương trợ hãy gọi là tiếp tục giúp đỡ hội cao niên và những người anh em ở trong cộng đồng chúng tôi. Chúng tôi muốn đoàn kết, chúng tôi không có muốn chia rẽ. Quý vị có đồng ý không? Nếu quý vị đồng ý, quý vị... Thì lúc nào cộng đồng người Việt Tacoma và Việt Cao Ty cũng muốn có cái sự đoàn kết trong cộng đồng. Thì nếu cái sự đoàn kết này được thể hiện giữa hội cao niên cũng như là hội người Việt tương trợ, thì đây là một điểm rất là đáng mừng và rất là đáng thực hiện. Tất cả anh em trong ban chấp hành cộng đồng người Việt quốc gia từ bang Washington, chúng tôi nguyện sẽ mang hết lòng để phục vụ đồng hương và xây dựng một cộng đồng người Việt quốc gia từ bang Washington này được vững mạnh và bền vững. Như thông lệ luôn có từ hàng năm, nhiều phần quà từ Sunny Siêu Huynh, bác sĩ Đạt Lư, công ty Đông Trùng Hải Lê, Radio 1540 AM đã tặng bánh trái, dược thảo, dầu con gấu và các giỏ sách đến các hội viên hiện diện. Sau đó là phần văn nghệ và ẩm thực. Ông Nguyễn Lam Sơn dịp này đã kể lại một thời chiến đấu, cống hiến tuổi thanh xuân cho đất nước qua ca khúc Tâm sự người lính trẻ. Tàn đêm anh chưa ngủ, tiếng sương im bóng trăng gầy, đời trai chưa biết mọi tình, ngại gì sương gió đông lạnh. Ước mong mọi thế hệ và mỗi gia đình người Việt nơi đây luôn nhớ tới công ơn của các thế hệ cha anh, những người đã một thời hy sinh cho con cháu, nay đang ở vào tuổi xế chiều, cần vào sự ủng hộ và tri ân của thế hệ kế thừa trong cộng đồng cũng như gia đình. Phạm Hoài Hương và Bảo Đôn tường trình từ Tacoma, Washington. Bao giờ cho lúa về đầy sân, hỡi em để cho